mình mặc tã rồi mình ngủ coi. Ngủ cho ngon giấc nha. Mặc tã ngủ cho ngon giấc nha. Sao phấn mình cái. Đây nè, các bà xức phấn cho thơm. Thơm là mình bằng tả vô mình chơi nè. Đây bà. Mới bà xức phấn cho nha. Phấn bằng thơm là mình chơi. Bữa nay quá thơm rồi.